em không biết làm sao đang đi nó không đi được. Ôi mất điện rồi. Chắc cháy xe này chắc cháy cái điều tốt rồi em ạ. Em đi đâu bây giờ? Em xuống dưới hộ bạn bắt cá, hôm nay nhà bạn em kháo ao ăn Tết. Thế em cứ đi hộ bạn bắt cá đi. Để đây, để xe đây, chị sửa cho xong em về lấy nhé. Và thế chị sửa giúp em xuống hộ bạn bắt cá rồi. Trời mưa rồi. Chắc di chuyển xuống cái gốc cây kia cho đỡ mưa. Đi xuống đây em sửa.
chị ạ? Tăng về mà. Hết bao nhiêu ạ? 100 như thế nào? Xe của em cháy cũng được tốt rồi. Vâng. Chị xin. Em đi rồi.